Cảm ơn. Sáng thỏ con đi học, không may rơi bút chì, học chữ cái tập tô, thỏ con buồn muốn khóc. Ngồi bên cạnh là sóc, thấy bạn buồn rất thương, sóc đưa hộp chì sang, thỏ ơi dùng chung nhé. Lại đến giờ học vẽ, thỏ vẽ đẹp cô khen, thỏ cảm động đứng lên, mình cảm ơn bạn sóc.